con ở nhà nhé. Mẹ đi làm mấy hôm mẹ về, nếu con lớn rồi ở nhà trông em cẩn thận nấu cơm ăn nhé. Mấy tháng mẹ về, mẹ chào hai con yêu của mẹ. Thank you.
mẹ. Thôi đi ngủ đi. Đi câu đi. Thật nha. Thật. Rồi rồi rồi.
bọt bẩn. Chị Nấu ơi, ở đây không có cá. Hello. Thank you.
Xong ăn cơm nhé.